sơ tóc uống nước. Để con tắm cho Ki. Nước này như kiểu là để nãy giờ nó hơi hơi lạnh lạnh ấy. Lạnh Ki nhỉ? Ki là Ki lại mệt. Dội nước lạnh của người nó phát là nó rúm lại luôn. Nhưng còn con này không quen, con này chỉ quen tắm nước nóng, nó rúm vào nó chạy. Con này cứ phải nước phải ấm. Nước trong tép thì cũng ấy, nhưng mà nước lại vừa bơm này, nước vừa bơm bơm lên bể. Thôi tắm từ từ chờ đợi. Cúng Ki, cúng Ki. Sáng hôm nào mới đi cạo lông cho Ki.
con mẹ lấy cho con mượn cái bàn chải. Ít thế thôi á. Tôi bẻ luôn. Vẫn đun. Vẫn đun nữa à? Luôn thêm tí nước. Thôi bạn. Thấy cái bàn chải cái đầu nhỉ, chải đi nhỉ. Nào. Xong được. Su có tắm không? Sao lại bác tắm luôn cho Su này. Bác tắm luôn cho Su nhá. Tắm cho Ki xong bác tắm luôn cho Su nhá. Su có tắm không? Ôi giời ơi.
Làm sao mà bẩn thế này? Làm sao mà cái trơn bẩn thế này? Sao nhỏ? Đừng con, để xem nào, dính đây này. Trời ơi. Trời ơi là trời. Mắt mùi đâu, mắt mùi đâu. Mau cái mắt mùi nào. Mau bật tai nữa. Tai được một té nữa. Là đưa ra. Cô cũng dọn cái này. Nào. Rất nhẹ chóng chữa. Chào các bạn nhá. Chào các bạn này. Trời ơi này. Cái bẩn có bẩn rồi đây này. Cái con mấy này. Đi sấy đây. What? Đi đó. Đi đó. Ngủ rồi à? Chắc là đói xong rồi ăn xong no bụng trùng con mắt.